Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Rẻ Hiền của tác giả Nguyễn Thanh Mai. Xin chúc quý vị có thời gian nghe truyện vui vẻ. Đừng quên bình luận và ấn đăng ký để ủng hộ kênh, chia sẻ để nhiều người cùng được thưởng thức những câu chuyện hay quý vị nhé. Còn bây giờ qua diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Chị Tình sinh năm 1960, anh Bội chồng chị sinh năm 1961. Anh chị được 2 cô con gái chứ không có con trai. Cô con gái lớn của anh chị thường gọi là Ngang vì tính nết nó ngang bướng. Năm Nhâm Dần 2022 là cháu 42 tuổi. Con gái nhỏ tên là Thảo, cháu 39 tuổi. Chỉ biết rằng vợ chồng chị ở một quận nội thành Hà Nội. Chị xinh xắn, nhanh nhẹn, khỏe mạnh, tính nết xởi lởi, nhưng cuộc sống không giống như cuộc đời. Bao nhiêu bất hạnh rủi ro giáng xuống đầu chị. Giữa mùng 2 Tết năm 2021, chị lái xe máy mua hoa quả đi lễ chùa. Không may bị tai nạn giao thông rất nặng. Chị được mọi người trông thấy đưa vào bệnh viện cấp cứu, rồi mới gọi cho người nhà và các con gái đến. Chị bị chấn thương ở đầu quá nặng, tay chân bị gãy, nằm thực vật suốt 3 tháng không biết gì. Hiện tại vợ chồng chị sống ở quận Cầu Giấy, Hà Nội cùng với vợ chồng bé gái là Thảo. Ngược dòng thời gian trở về trước, khi con gái chị một đứa lên 10, một đứa lên 7. Giữa vợ chồng chị cơm chẳng lành, canh chẳng ngọt, đã suốt ngày xảy ra va chạm cãi cọ. Chị chót lấy phải nhầm chồng, một người đàn ông lười biếng, cục cằn, vũ phu. Nhưng vì chót có 2 đứa con, chị cố gắng nín nhịn. Nhưng rồi càng ngày nó càng đổ đốn. Công việc không chịu làm, chỉ uống rượu. Mỗi khi say là lèm bèm chửi bới, đánh đập chị thậm tệ. Mỗi lần chửi đánh là gã chửi cả tên bố mẹ đẻ của gia đình chị nữa. Mỗi mình chị phải lo làm ăn nuôi cả nhà, nhưng cũng không được yên thân. Gã đánh chửi kèm theo cả tên bố mẹ chị, rượu vào là lôi ra chửi tất. Nhiều lần cơn thần kinh hoang tưởng, nó túm tóc, đấm đạp chị túi bụi, tức ngực khó thở đến ngất đi. Tôi đã chứng kiến nhiều vụ trên đời này, nhưng thằng vũ phu cục cằn và lười biếng, tao có những điểm giống nhau đến thế. Chịu đựng không nổi, chị mòn mỏi suy sụp tinh thần. Rồi anh em bạn bè tư vấn, nếu nó quá thể quá, không chịu đựng và hàn gắn được thì nên giải thoát cho mình, để mà sống còn yên ổn nuôi con chứ. Sau nhiều ngày đêm suy nghĩ, chị hiểu ra nhường nhịn, hy sinh, chịu đựng là đức tính tốt của người phụ nữ Á Đông. Nhưng nếu quá nhường nhịn, chịu đựng, hy sinh không đúng lúc, đúng chỗ, có nghĩa là tự sát. Tội gì mình phải chết vì một thằng chồng vũ phu, lười biếng, lại khốn nạn quá như thế này. Chị quyết định nộp đơn ra tòa. Tòa án thụ lý đơn. Ngày ra tòa nhanh chóng, tòa xử cho chị nuôi cháu bé gái 7 tuổi, còn đứa 10 tuổi xử cho gã phải nuôi. Tài sản thì chẳng có gì nhiều, mỗi chỗ nhà ở bình thường. Chị để lại cho gã ở đấy với đứa con gái. Năm ấy chị 31 tuổi. Chị gạt nước mắt ra đi, dẫn đứa con gái nhỏ về nương dựa bố mẹ. Chị làm việc buôn bán nhỏ và nuôi con. Cuộc sống của mẹ con chị dần dần ổn định và khá lên. Chị làm ăn góp nhặt và vay mượn thêm để mua được nhà riêng. Dù không to tát nhưng cũng trên 40 mét vuông, cũng có 2 tầng, gọn gàng sạch sẽ. Nói chuyện qua về thằng chồng vũ phu rượu chè kia. Từ ngày chị ly hôn, gã cũng có phần hụt hẫng và tiếc nuối. Gã nhờ họ hàng vay mượn hộ, mua cái xe bình thường làm xe ôm. Rồi hắn làm quen, lấy được một cô vợ cũng nhỡ nhàng, có một đời chồng rồi nhưng chưa có con. Cô này ghê gớm lắm, đối xử không được tốt với con gái lớn ở đấy. Cô ta suốt ngày bực bội, đá thúng đụng nia vùng vằng. Nhưng đặc biệt, từ hồi lấy vợ 2, gã chịu khó làm xe ôm. Chứ không to tiếng rượu chè be bét, không dám chửi cô vợ 2 một câu nào. Chắc là mạng của cô ta lớn nên cầm tinh được. Ở đây này thường có luật bù trừ như vậy mà. Biết là vợ 2 không thương con mình, nhưng gã không dám nói gì cả. Bản chất đứa con gái lớn cũng không hiền, nó cũng ngang bướng như cái tên Ngang của nó từ bé. Năm ấy cháu 12 tuổi, nó cãi lại bố mẹ và dì hai.
Cháu nhớ mẹ rồi bỏ về nhà bà ngoại. Mẹ cháu về đón nuôi nốt. Cháu ở với mẹ và em gái bé. Chị thương con và lúc ấy làm ăn tạm ổn, lại mua được nhà rồi, nên chị sẵn sàng đón nhận nuôi hết cả hai con, không suy nghĩ ngần ngại gì nữa. Để cho kệ xác gã chồng cũ và vợ hai hắn thoải mái ở đây với nhau, chị không cần so đo tính hơn thua làm gì. Nhà ấy cũng để cho gã và vợ hai ở đấy, không cần bồi thường chia chác. Ba mẹ con chị đùm bọc, no đói, vui vẻ bên nhau. Dù vất vả sớm trưa, nhưng chị lại thấy mình hạnh phúc hơn nhiều. Chị cố gắng làm lụng, nuôi các con ăn học. 10 năm sau, cháu lớn không được hiếu thuận và chịu khó, không ngoan ngoãn như đứa bé. Tính nết nó ngang ngạnh hơi giống tính bố. Học dở chừng lớp 8 rồi bỏ học, yêu đương và lấy chồng năm 18 tuổi. Chị đành phải lo cho nó yên phận, để nó như đũa có đôi tu chí mà làm ăn. Còn cháu bé thì vẫn đi học hết cấp 3, sau đó Thảo là giáo viên mầm non. Thảo rất yêu trẻ, yêu nghề, hiếu thuận và thương cha mẹ. Trời Phật cũng có mắt, đã giun rủi cho Thảo gặp được một anh bạn cao giáo, đẹp trai, hiền lành. Hai đứa rất mực yêu thương, các cháu nên duyên. Con rể bé làm nghề sửa chữa ô tô điện lạnh, vợ nó dạy học ở trường mầm non gần đấy. Chị rất mừng vì đã lo được cho hai đứa con yên bề gia thất. Con rể thứ hai này đối xử rất tốt với chị, như một người con trai hiếu thuận. Chị rất mừng và cảm ơn trời Phật. Con gái bé và chồng nó thấy chị cứ lui cui một mình buồn. Nó thường nấu cơm và mời mẹ qua ăn với chúng con và các cháu cho vui. Vợ chồng nó được 2 con, một trai một gái. Và vợ chồng con gái lớn cũng được 2 con, đủ nếp đủ tẻ. Nhưng con gái lớn thường ít quan tâm hỏi han tới mẹ. Vợ chồng nó buôn bán nhỏ, làm nghề tự do, cuộc sống cũng bình thường. Vợ chồng con gái bé thấy mẹ cô đơn buồn tủi, chúng nó động viên cũng giống như bạn bè xóm làng và anh em họ hàng thường động viên chị. Nếu mẹ có gặp được bác nào hợp tình hợp cảnh thì hai ông bà gắn bó, bầu bạn tri kỷ với nhau. Chúng con rất thông cảm và mong mẹ được vui, vì cả đời mẹ đã tần tảo nuôi chúng con khôn lớn và dựng xây cho yên ổn rồi. Đời mẹ đã thiệt thòi, hy sinh nhiều rồi. Giờ một mình mẹ sợ lúc ốm đau trái gió trở rời, con không chăm sóc giúp đỡ được nhiều. Con cũng còn vướng bận công việc và làm việc nuôi hai cháu khôn lớn ăn học. Nhiều lúc con thấy mẹ lặng lẽ ưu tư, thấy thương mẹ vô cùng. Nhưng chỉ gạt phát đi. Thôi thôi con ơi, mẹ cũng nghĩ rồi. Nửa ngày về sớm dài đằng đẵng, còn chẳng ăn ai nữa là nửa ngày xế chiều. Chả mấy mà mặt trời lặn tối om. Lúc trẻ tuổi mẹ đã chẳng cần, thì giờ còn nghĩa lý gì hả con? Mẹ cảm ơn các con đã có lòng nghĩ cho mẹ. Nhưng mẹ có các con các cháu thế này là vui rồi. Nhiều người lỡ dở muốn tìm bạn cũng đẩy ra đấy. Nhưng mẹ nghĩ rồi, những người khá giả giàu có hoặc lương hưu đầy đủ thì họ kén chọn người trẻ đẹp hoặc phải có lương lậu tương xứng, cũng chả đến lượt mình. Còn nếu người làm nghề tự do lại nghèo khổ thì lúc già cũng không làm ăn được gì, lấy gì mà nuôi nhau mà dựa được. Mẹ kể con nghe một ví dụ như thế này. Như cô Lan, bạn quen với mẹ đây này. Cô đi thể dục gặp một bác cán bộ về hưu, lương 10 triệu một tháng. Hai người tâm sự và phát sinh tình cảm. Các con cái đôi bên cũng vun vén cho cô Lan. Cô mới có 52 tuổi, khỏe mạnh, vẫn xuân sắc, béo tốt, nhanh nhẹn lắm. Được vài ngày đầu bác ấy còn bảo sống thử với nhau 1 tháng xem có hợp hay không, rồi mới ở hẳn với nhau. Mỗi tháng chi 5 triệu để chi tiêu ăn uống, còn mọi việc cúng dỗ lễ bái, tuần rằm. Cuối tuần hai đôi vợ chồng con trai, vợ chồng con gái với 4 đứa cháu và 8 người về chơi thăm bố và dì. Cô ấy phục vụ nấu nướng ăn uống, xong các con các cháu kéo nhau đi chơi, một mình lại lao vào dọn dẹp nhà cửa, rửa bát đũa, nồi niêu, đau gù cả lưng, cũng chẳng được nghỉ ngơi. Thường ngày thì lại phục vụ bác kia ngày ăn 3 bữa, cơm chả nước dâng lên tận mồm, mà thức ăn phải mua theo ý, nấu nướng đúng ý của bác ta. Trong khi 1 tháng sống thử ấy, cô Lan chi tiêu mọi việc hết 8 triệu, cô phải bù vào 3 triệu đồng. Rồi cô Lan ngán ngẩm tụt huyết áp. Mới ở 1 tháng ở đấy thôi mà gầy dọc cả người.
Vì ban ngày đã là việc dọn dẹp phục vụ luôn tay, tối lại phục vụ tình dục không công cho người ta, rồi chả mấy mà gục. Tuổi lớn rồi cần tình thương và đùm bọc quan tâm, chứ hàm hố làm gì đâu con. Cho nên đã lỡ dở như mẹ, phải trường hợp nào cũng khổ. Cô ấy nghĩ buồn phát ốm, dựa ở đâu chẳng thấy, chỉ thấy bị dẫm thêm lên cuộc đời. Thế rồi cô ấy nói với bác gia trưởng tính toán kia rằng: chúng ta không thể đến với nhau được lâu dài đâu. Em xin phép anh em về, anh tìm người khác phù hợp hơn. Tiền ăn uống chi tiêu lo toan cho gia đình anh 1 tháng qua em không cần lấy về đâu. Vì tháng vừa rồi em tiêu hết 8 triệu, chứ anh bảo 1 tháng anh đưa cho em 5 triệu mà phục vụ anh. Bao nhiêu việc chi tiêu như thế thì không đủ, và sức khỏe của em đã ngày càng giảm sút. Nói xong cô ấy xin phép thu xếp về nhà cô ấy, nên mẹ cũng trông gương nhiều người rồi. Con rể từ tốn nói: vậy thì mẹ ở đây với vợ chồng con, để có mẹ có con, có bà có cháu. Mẹ không có con trai, mẹ cứ coi con là con trai của mẹ. Chị xúc động: mẹ cảm ơn ý tốt của vợ chồng con, để mẹ suy nghĩ rồi thu xếp sau. Rồi một thời gian suy nghĩ, chị quyết định về ở với vợ chồng con gái bé. Chị Tình bán ngôi nhà của chị đi, chia đôi cho mỗi cô con gái 1/2. Chị chẳng giữ lại đồng nào cho mình. Đó là một điều hết sức sai lầm cho cuộc đời của chị. Chị về ở với con được gần 1 năm. Thỉnh thoảng khe việc chị cũng rẽ qua thăm vợ chồng con gái lớn và cháu ngoại. Mùng 2 Tết năm 2021, các con chị đi chơi ở bên nhà chồng nó. Chị lấy xe máy mua một số hương hoa đi lễ chùa thì không may xảy ra tai nạn. Chị nằm ở viện suốt 3 tháng trời. Vợ chồng con gái lớn chỉ đến duy nhất thăm mẹ có 1 lần, vì chúng nó hầu như vô trách nhiệm, không thương xót quan tâm gì đến mẹ. Nó ích kỷ, suy diễn, áp đặt, cho rằng mẹ bán nhà được nhiều tiền, nhưng cho nó ít hơn, còn bao nhiêu cho hết vợ chồng con gái bé. Đồng thời lại còn ở với chúng nó, lại trông nom, làm lụng, vun vén cho chúng nó, thì giờ chúng nó phải lo cho chứ. Trong khi chị chia đôi cho 2 con bằng nhau, chứ không thiên vị đứa nọ hơn đứa kia. Bản thân chị cũng không giữ lại 1 đồng nào. Trong tâm chị thương 2 đứa như nhau. Có điều đứa con rể bé nó sống tình cảm tử tế, mong muốn chị ở cùng. Trước khi chị chưa bán nhà vẫn thui thủi một mình, nên chị quyết định ở với vợ chồng con gái bé. Chị tự bán nhà rồi chia tiền cho 2 đứa là do chị, chứ vợ chồng con gái bé có giục đâu. Nó không đòi hỏi gì. Bây giờ vợ cháu phải tạm xin nghỉ dạy trẻ để về chăm sóc mẹ. Ơn giời, sau 3 tháng chị tỉnh lại, chị đã nhận thức, nhớ lại dần dần được tất cả. Nhưng tay chân chị thì hoàn toàn không thể phục hồi. Chị không thể tự xúc ăn được. Chân thì què hẳn phải ngồi xe lăn. Mọi việc cá nhân không thể tự lo cho bản thân mình được. Mọi khó khăn lại đổ dồn lên đầu vợ chồng con gái bé. Cơm áo gạo tiền lại lo 2 con ăn học. Lương giáo viên mầm non của con gái thì chẳng được bao nhiêu, mỗi tháng tầm 4-5 triệu gì đó, lại còn xăng xe đi lại. Bây giờ còn phải nghỉ dạy để ở nhà chăm mẹ và 2 đứa con đi học. Chồng cháu bàn phải thuê một cô giúp việc trông nom mẹ để cháu đi làm, tiện đường đưa đón 2 con đi học. Cũng may chàng rể bé hiếu thảo làm ra tiền, thu nhập mỗi tháng cũng phải chi trả lo lương giúp việc 9 triệu đồng và nuôi ăn ở cho họ. Chỉ mong chị gái vợ dành tí thời gian buổi sáng đến cho mẹ ăn hoặc thay quần áo cho mẹ. Nhưng dù em gái có gọi điện nhờ chị bớt chút thời gian đến thăm mẹ, giúp mẹ đỡ em một tí thôi, thăm mẹ và động viên mẹ một tí, rồi chị hãy về bán hàng. Nhưng chị gái lại gắt lên trong điện thoại: tao bận lắm, tao còn phải bán hàng. Đã có giúp việc rồi, mày bảo người ta làm đi chứ. Có nhiều lần gọi điện, chị cả không nghe máy nữa. Từ đó vợ chồng người em lặng lẽ tự làm, tự lo cho bố mẹ. Con rể bé vẫn cố gắng làm để lấy tiền lo cho mẹ và trả lương cho giúp việc. Nhưng cô giúp việc làm thì không nhiệt tình, không có tâm chăm sóc giúp đỡ. Mỗi lần thay rửa quần áo, vệ sinh cho chị, cô ấy vùng vằng không vui, rồi đòi hỏi vòi vĩnh, đòi tăng lương cao hơn mới làm. Trong khi năm 21, cả nước vướng vào dịch bệnh, mọi người đều mất công ăn việc làm, mất hết thu nhập, mọi việc phải cách ly, không ai được thò ra ngoài, thì cháu đi sửa ô tô điện lạnh cho ai nữa mà có tiền. Mọi thu nhập giảm sút khó khăn, các cháu rất khổ và vất vả mọi đường,
Bản thân chị cũng buồn tủi, chán nản vô cùng. Không ngờ cuộc đời mình sao lại lắm bất hạnh trái ngang như vậy. Chị cũng rất thương các con, vì giờ mình trở thành gánh nặng lớn quá cho vợ chồng nó. Nhiều lúc chị tiêu cực, muốn chết để các con đỡ khổ. Cô giúp việc lại ngại khó, ngại bẩn, rồi đòi nghỉ. Chị suy nghĩ rất nhiều. Người chị gầy rạc đi, tiều tụy. Chị không còn muốn ăn gì nữa. Con rể và con gái bé không nản lòng. Bọn nó luôn chăm sóc, động viên, an ủi, mong mẹ yên tâm cố gắng ăn uống để phục hồi sức khỏe. Rồi chúng con lại tìm người giúp việc khác. Nhưng tìm được người giúp việc có tâm, nhiệt tình và chịu khó chăm sóc người bệnh nặng trên xe lăn không đi lại được, dù lương cao cũng rất khó tìm. Sau nhiều đêm suy nghĩ, chị Tình đã mạnh dạn nói với vợ chồng con gái bé: Thảo ơi, mẹ suy nghĩ kỹ rồi. Các con thông cảm giúp mẹ thế này có được không? Các con tìm hiểu rồi cho mẹ vào viện dưỡng lão. Ở đấy người ta có dịch vụ chăm sóc người già và người bệnh, ăn uống đúng giờ giấc. Ở đấy mẹ sẽ tự do và tinh thần vui vẻ, sức khỏe sẽ nhanh phục hồi. Mà lương cũng mất 10 triệu bằng có con thuê người giúp việc, mà các con lại nhẹ gánh, đỡ phải trông nom, đỡ khổ, cũng đỡ tiền nuôi giúp việc nữa. Ngày trước bán nhà mẹ sai lầm, không để phòng thân một đồng nào cả. Các con thương mẹ thì cứ nghe theo nguyện vọng ấy của mẹ là tốt nhất. Các nước phát triển trên thế giới, người ta có sự chuẩn bị và tư duy sống tiến bộ như vậy từ lâu rồi. Mẹ cũng là người biết nắm bắt tới thời đại, chứ không cổ hủ phong kiến. Cuối tuần được nghỉ thì tranh thủ đến thăm mẹ một tí là được, hoặc 1-2 tháng đến một lần cũng vui rồi. Vợ chồng con gái bé ngồi nghe chị nói có tình có lý nên cũng đồng lòng. Sau đó vợ chồng cháu làm thủ tục cho mẹ vào viện dưỡng lão ở Hà Nội nghỉ ngơi. Chị ở đấy được 1 tháng thấy tư tưởng thoải mái hơn nhiều. Các cô y tá phục vụ đúng giờ giấc, chăm sóc thay quần áo, vệ sinh tử tế. Cứ tầm 4 giờ chiều các cô y tá lại đẩy xe lăn cho chị ra ngoài ngắm cảnh và thư giãn hóng mát. Họ ân cần hỏi han trò chuyện. Chị rất vui, sức khỏe chị dần dần hồi phục. Chị béo và trắng trẻo da như trước. Trong viện dưỡng lão đó có anh thân bộ đội nghỉ hưu. Anh cũng ở đấy, thường lui tới hỏi han, chuyện trò. Nhiều lúc giúp chị đứng lên, cho chị vịn và tập đi. Anh sinh năm 56, có 2 con trai đều đã có gia đình ổn định và ở riêng hết. Cháu lớn công tác và lấy vợ, lập nghiệp trong Nam. Cháu bé công tác và vợ con ở thành phố Hải Dương. Vợ anh mất vì bị bệnh tim 5 năm rồi. Anh buồn bã, đau đớn khôn nguôi. Nhưng người mất rồi, người sống vẫn phải sống tiếp. Sau nhiều đêm suy nghĩ, anh đăng ký vào viện dưỡng lão này, sống cùng các bạn cùng trang lứa. Hàng ngày anh tập thể dục, đi bộ, đọc sách báo chí, giải khuây. Mặc dù anh vẫn khỏe mạnh và phong độ, nhưng các con có phận rồi, anh quyết định vào đây sống tự do, thoải mái. Có đông bạn bè tâm sự, trò chuyện vui lắm. Và không phiền phức đến con cái để nó yên tâm công tác. Anh nghĩ như vậy là sáng suốt và đúng đắn. Anh hay thường xuyên gặp chị và tâm sự chuyện trò. Những lúc chị khó khăn loay hoay là hầu như anh đã có mặt giúp đỡ. Anh dìu chị và cho chị vịn để tập đi. Rồi anh chị nảy sinh tình cảm. Anh yêu chị thật lòng. Tình yêu đã giúp chị thêm sức mạnh. Hàng ngày chị chịu khó tập đi. Dần dần chị đã đi được. Chị vô cùng cảm động và biết ơn anh lắm. Anh ngỏ lời nói thật lòng mình. Chị cảm động nắm tay anh. Lâu lắm rồi anh chị mới có cảm giác này. 2 trái tim đã hòa chung nhịp đập. Tháng ấy anh gọi điện cho 2 con trai cùng đến. Chị cũng thông báo với các con chị đến. Anh chị đã mạnh dạn nói thật hết nỗi lòng và hoàn cảnh của nhau cho các con đôi bên biết. Mong các con thông cảm để anh chị gắn bó nương dựa nhau suốt quãng đời còn lại. Các con của anh chị rất mừng. Bọn chúng hoàn toàn đồng ý. 2 con trai cũng rất thương bố. Chúng ôm chầm lấy anh chị và cảm động trào nước mắt. Các con trai anh đều nghề nghiệp ổn định và lương cao. Hàng tháng chúng gửi tiền đóng góp viện phí cho anh chị. Con gái bé của chị cũng được nhẹ gánh một phần, vì giờ đã có người chung tay chia sẻ. Trời Phật đã thấu tình phù hộ, chở che cho mẹ con chị. Dù muộn màng,
nhưng hạnh phúc lần này đã mỉm cười với chị. Quý vị thân mến, người luôn nghĩ cho người khác, hy sinh cho người khác, luôn nhận thiệt thòi về phần mình, luôn đặt mình vào cương vị của người khác để suy nghĩ, thì trước sau gì trời Phật cũng ban phát một phần thưởng xứng đáng. Phần thưởng đó có thể không đến vào lúc họ mong đợi, nhưng có thể sẽ đến vào một lúc khác, lúc họ đã đủ lòng nhẫn nại và bao dung. Khi bạn trao đi thiện lương, có thể bạn sẽ không nhận được sự báo đáp ngay lập tức, nhưng nhất định vào một thời điểm khác, trong một hoàn cảnh khác, trời xanh đã tự có an bài. Trong thời gian đến nhà anh chị kết nghĩa trên Hà Nội, tôi đã được con dâu anh chị là giáo viên mầm non kể chuyện. Chính cái Thảo con gái chị ấy là đồng nghiệp, bạn của cháu dâu ấy chứng kiến. Cháu dạy ở quận Cầu Giấy, chứ có xa lạ gì đâu. Rất may trời Phật giun rủi cho chị Tình gặp được anh Thân. Chị đã nhờ anh, con rể chị đã được con trai anh Thân chung vai gánh vác. Thật là may mắn hiếm có trên cuộc đời này. Được chứng kiến rể hiền của chị, tôi cũng chạnh lòng nghĩ đến con rể đạo đức và hiếu thuận đối với tôi. Ngược dòng thời gian của 17 năm về trước, nghĩ lại những năm 2007-2008, tôi buôn bán hàng ở cảng khu du lịch Hải Phòng. Tôi có thuê một kiosk gần cổng chợ phụ. Lối vào chợ có bãi coi xe của thị trấn huyện. Bãi xe rất rộng, do tổ cựu chiến binh của huyện được trúng thầu. Các anh trong tổ dân phố được quản lý thu chi, chỉ nộp cả năm có 3 triệu đồng thôi. Anh Thơm là tổ trưởng, giao cho anh Sang, tổ phó, trực tiếp điều hành quản lý sân bãi. Anh chia ra một nửa cho bà con trên các xã có rau củ, hoa quả đến ngồi. Một vài ô tô chở rau và hàng nông sản ở Hải Phòng ra bán phục vụ bà con và một số nhà hàng, khách sạn. Buổi tối thì chia lốt cho các cán bộ kinh doanh bán hàng ăn đêm. Chỗ ấy là trung tâm du lịch nên đất rất có giá trị. Khu sân bãi ấy quay vòng thu nhập rất tốt. Các anh quản lý sân bãi và chỗ chợ thị trấn thường vào quán tôi uống nước. Các anh tạo điều kiện cho tôi bày bán thêm sân bãi ở trước cửa quán của tôi nhưng không thu tiền. Tôi buôn bán rau củ và hoa quả, hàng nông sản. Lúc ấy con gái và con rể tôi ở Hải Dương mới lấy nhau, còn hai bàn tay trắng. Bọn nó theo tôi ra Hải Phòng bán hàng. Con rể đi học lái xe, lúc nào rỗi thì tranh thủ có cái xe tàu cũ nát ra làm xe ôm. Vợ nó bán hàng phụ giúp tôi. Tôi làm ăn dành dụm, để dành nên cũng mua được 30 mét vuông đất để làm nhà ở. Tôi để cho hai vợ chồng con gái ở nhờ nhà riêng ấy, cách chỗ tôi bán hàng chỉ hơn 100 mét. Tôi bán hàng và ngủ dưới quán luôn. Vì khu sân bãi xe giáp chợ nên đắt hàng cả ngày đến đêm. Khi những hàng ăn nghỉ đêm dọn hàng thì tôi mới nghỉ. Con rể hiền lành, chịu khó, có mỗi cái xe máy cũ để làm nên nó chịu khó cày đêm làm lụng. Nó thức để chờ đón các anh tàu bè đi chơi về muộn. Nó tham lam chở kẹp đôi kẹp ba để được nhiều, cũng mất công một chuyến, nhưng liền bị các anh công an nấp một chỗ và lộ diện ra bắt. Con rể hiền lành lại bị nộp phạt hàng đống tiền, không thì họ bắt giữ xe, sẽ không còn phương tiện để chạy vại gỡ lại. Nghĩ lại những ngày cơ cực ấy, tôi thương con rể lắm. Tính nết nó ôn hòa, vợ nó thường nấu đồ ăn rồi con rể tự tay bê đến tận nơi cho tôi. Nó còn ngồi tranh thủ bán hàng thay, giục mẹ đi nghỉ ngơi cho đỡ buồn ngủ. Cả khu ấy họ bảo: "Ôi, chúng tôi cứ tưởng thằng Đoan là con trai cô, chứ không ai biết là con rể cô Thanh. Sao cô có đứa con rể đẹp trai hiền lành tử tế thế nhỉ?" Tôi mừng thầm cảm ơn trời Phật đã xun rủi cho con gái tôi gặp được chồng tốt, được ông bà thông gia hiền lành, đạo đức. Họ coi con dâu như con gái. Nhưng các cháu mới lấy nhau chưa có gì. Con gái làm giày da ở Hải Phòng, thằng Đoan thì làm tiếp thị. Chúng nó quen biết rồi yêu nhau. Khi về nhà chồng, con gái làm công nhân đậu xanh ở Hải Dương, nhưng lương rất thấp. Con gái ra chỗ tôi để tìm cách buôn bán. Con rể làm xe ôm với cái xe cà tàng. Nhiều hôm gió mùa tàu bè về, bến đông, nó chịu khó làm suốt đêm không nghỉ.
lúc rỗi lại tranh thủ bán hàng giúp tôi. Một năm sau, đó là năm 2009, vợ nó đến ngày sinh con đầu lòng. Chúng nó thu xếp về quê nghỉ đẻ. Tôi một mình buồn bã, nhưng thằng Đoan rất có chí khí và nghị lực. Con rể làm việc tiết kiệm và gom góp vào. Cộng với ông bà thông gia vay thêm, tôi cũng giúp đỡ thêm bát họ. Thằng Đoan mua xe tải 7 tấn, chở mía và các loại hoa quả lấy ở chợ đầu mối Hải Dương, chở ra chỗ tôi bán. Vợ nó mới đẻ được 3 tháng cũng phải ôm con ra để bán hàng cùng chồng. Tôi nhờ các anh quản lý sân bãi giúp đỡ cho con có chỗ đỗ xe và bán hàng giao buôn cho mọi người. Thằng Đoan có khiếu khôi hài, hòa đồng, nên ai cũng thích mua hàng cho nó. Vợ chồng nó buôn bán từ đó có lộc phát tài. 5 năm sau, vợ chồng thằng Đoan đã dành dụm được một số tiền. Đồng thời ông bà thông gia vay vốn thêm ngân hàng hộ. Vợ chồng con rể bán ô tô tải đi nữa. Bọn nó mua được 400 mét vuông đất vườn 03, nhưng ở ngay mặt đường trục chính của xe bíp, vẫn chạy Hà Nội Thanh Hà và ngược lại. Vợ chồng nó làm một mái tôn, một tầng mở cửa hàng tạp hóa. Bọn nó trình bày hàng từng ô như siêu thị. Cả làng cả thị trấn đều tấm tắc khen vợ chồng thằng Đoan, cái Phương, con gái nhà cô Thanh. Bạn bè thường nhắn tin hỏi thăm và động viên tôi. Họ bảo em tốt phúc mới được con ngoan, rể hiền, dâu thảo. Con cái đến với ta là do duyên từ kiếp trước, chứ cuộc đời không ai hoàn hảo cả. Mất cái này thì trời bù cho cái khác. Đó là quy luật sinh tồn của vũ trụ. Vì con trai và dâu tôi không được như chàng rể này, tôi thầm cảm ơn trời Phật đã độ trì giúp tôi. Có cuộc điện thoại làm cắt ngang dòng suy nghĩ của tôi. Quay lại thực tại, chồng tôi mất vì bị bệnh ung thư phổi năm 2019. Tôi không ở với con trai và con dâu. Tôi lên Hà Nội làm việc ở một khách sạn doanh nghiệp nhỏ, nhưng quy củ. Cháu chủ khách sạn còn trẻ cũng tầm con rể tôi. Cháu đầu tư kinh doanh theo chuỗi 6 khách sạn nhỏ, mỗi cái từ 11, 12, 13 phòng. Cháu cũng rất đẹp trai, hiền lành, lúc nào cũng tôn trọng và quý mến cô Thanh lắm. Được biết cháu quê Quảng Ninh, vợ cháu quê Bắc Ninh. Nhà vợ cháu chỉ có 2 chị em gái. Vợ cháu cũng tâm sự với tôi. Cô ơi, chồng cháu tốt lắm, đối xử với bố mẹ cháu rất kính trọng và quan tâm. Anh ấy còn bảo bố mẹ không phải lo nghĩ nặng về con trai. Thời đại này văn minh hiện đại rồi, con nào cũng là con. Bố mẹ cứ coi con như là con trai của mẹ. Tôi bảo, sao chồng cháu ăn nói và cư xử giống con rể chị Tình ở quận Cầu Giấy thế? Vừa lúc cháu Lễ Tân gọi. Cô Thanh ơi, điện thoại của cô có chuông, ai gọi đến kìa? Tôi vội cầm máy. Hóa ra là thằng Đoan, con rể tôi. Mẹ ơi, cơ quan có tổ chức đi tham quan du lịch ở Cửa Lò, Nghệ An. Con có đăng ký cho mẹ đi một suất đấy. Mẹ thu xếp tuần sau xin nghỉ một tuần có được không? Mẹ đi xe Hà Nội về Hải Dương rồi con ra đón. Đó là cuối năm 2022, sau khi dịch bệnh đã được đẩy lùi, cuộc sống của nhân dân đã ổn định trở lại. Lúc này vợ chồng con rể tôi đã mua lại chiếc ô tô tải để chuyên chở hàng của nhà nó và chở đi tiếp thị giao cho các đại lý khác nữa. Đồng thời nó đã mua cả ô tô màu trắng 4 chỗ để có phương tiện đi lại và thỉnh thoảng chở vợ con về thăm quê. Tôi bảo, mẹ cảm ơn ý tốt của vợ chồng con, nhưng mẹ bận làm, với lại mẹ có tính say tàu xe, không đi được. Con để phần suất ấy cho chị thông gia, mẹ đẻ con đi tham quan nhé. Thằng Đoan bảo, con thường xuyên chở mẹ con đi chơi và đi chùa nhiều rồi. Con thấy mẹ cứ mải miết làm lụng quanh năm, chẳng được nghỉ ngơi chơi bời gì, nên con muốn đăng ký cho mẹ nghỉ đi chơi một chuyến. Thôi cảm ơn con, để mẹ thu xếp dịp khác. Tôi nói thế để con rể hài lòng, chứ tôi quanh năm say xe chẳng muốn đi đâu cả. Dù sao cũng thầm cảm ơn trời Phật đã cho tôi có được người con rể rất biết nghĩ này. Đúng là có phúc có phần. Nó sống hiếu thuận với cha mẹ đôi bên, nên vợ chồng nó làm ăn đều gặp cả. Các cụ có câu, dâu hiền là gái, rể hiền là trai. Thật là ý nghĩa không sai tí nào. Một tháng sau, vợ chồng con rể lại gọi điện hỏi thăm. Mẹ ơi, mẹ có khỏe không? Mẹ xin phép về nhà con nghỉ chơi một tuần, rồi hãy đi làm tiếp.
Mẹ cảm ơn con, mẹ khỏe. Nhưng mà đang làm bận quá, chưa đến ngày nghỉ. Tháng sau mẹ xin nghỉ rồi qua nhà các con chơi với cháu nhé. Vâng, mẹ giữ gìn sức khỏe. Mẹ có tính say tàu xe không đi được đâu, thì về nhà con nghỉ ngơi cũng được. Tháng sau chỉ về cách 4 cây số xuống xe, con rể đã đỗ xe đón rồi. Chị về nhà con rể, vợ chồng nó không cho làm, nhưng chị thấy chúng nó bận nhiều việc, ít quét dọn được, nên chị cứ moi móc dọn hết chỗ kệ hàng, rồi bếp, rồi nhà vệ sinh. Xong chị ra vườn quét lá vải, lá nhãn gọn vào hàng đống cho chồng nó đốt đi. Rồi con rể nói: thôi mẹ nghỉ ngơi đi cho đỡ mệt, dọn hộ con thế là được rồi. Đến bữa hai cháu gái nấu cơm, mẹ nó tranh thủ vào làm thức ăn. Nó bưng đến tận nơi, bắt con gọi bà ra ăn cơm, rồi để bà nghỉ. Hôm sau tôi sốt ruột về công việc, tôi bảo: mai mẹ đi Hà Nội làm đây, mẹ nghỉ 2 hôm là được rồi. Con rể bảo: thôi được rồi, để tiện mai con có 3 khách cũng đi Hà Nội, rồi con chở mẹ đi cùng luôn. Khách thì mỗi người xuống một chỗ, tôi xuống chỗ xa nhất, con rể lại xuống xe nhờ xe ôm. Anh ơi, anh chở bà ngoại em đến khu Thiên Đường Bảo Sơn, bao nhiêu tiền em gửi? Anh xe ôm chỗ đấy mừng quá: anh lấy chú 60.000. Con rể cảm ơn và đưa anh ấy cả 100.000, không lấy tiền trả lại. Nó bảo: thôi anh cầm cả mà uống nước, chở mẹ em đến tận nhà hộ là tốt rồi. Đồng thời nó dúi vào túi tôi tờ 500.000. Đây, mẹ giữ lấy thỉnh thoảng uống nước. Tôi vội móc ra trả con. Thôi thôi, con cầm lấy, mẹ vẫn có lương, trong túi mẹ vẫn còn 500 nữa cơ mà. Tôi nói dối thế, kỳ thực hôm ấy tôi chỉ còn hơn 100.000 nữa thôi. Xong con rể đánh xe đi trả khách. Nói về anh xe ôm nhận chở tôi, nhưng lại không biết đường đến chỗ tôi cần, mà anh cứ đi vòng vòng mất bao nhiêu lâu cũng không ra đến chỗ Thiên Đường Bảo Sơn. Tôi nhọc và toát áo mồ hôi, lại lo anh này không biết lối, muộn lắm rồi. Tôi bảo anh dừng lại hỏi người đi đường, anh giấu dốt ngại không dám hỏi. Tôi sốt ruột lắm, cứ quanh quẩn mãi đến bao giờ. Tôi liền nhảy xuống hỏi anh đi xe chở hàng. Tôi liền hỏi: cậu ơi, về chỗ Thiên Đường Bảo Sơn thì đi đường nào, bảo giúp tôi với. Cậu ấy gật đầu: đây, chị bảo anh ấy cứ bám theo xe của em giao hàng xong rồi em cũng về qua khu ấy đây. Ôi trời, may quá. Thế là cậu đưa đến chỗ đình La Phù. Cậu ấy còn xuống xe chỉ dẫn tận nơi cho anh xe ôm. Tôi chưa kịp cảm ơn cậu được câu nào, cậu ấy đã đi mất rồi. Được một lúc con rể gọi lại: mẹ đến nơi làm chưa? Cố gắng giữ gìn sức khỏe nhé. Tôi vừa xuống xe, thấy có đám đông xúm vào. Còn một cô tầm ngoài 50 tuổi, cô đi giao trứng vịt, bị người đi xe máy ngổ ngáo đụng vào. Cô ngã lăn xoài ra đường, đầu gối sưng lên, bắp chân chảy xước chảy máu. Cô đã bị ngã một lần rồi, cũng bắp chân ấy phải đóng đinh. Mới khỏi được thời gian, giờ lại bị thương tiếp vào chân ấy. Họ gọi điện cho con cô đến. Cô sinh được 3 con, 2 trai, 1 gái út. Con gái lớn đã lấy chồng, 2 đứa sau vẫn đang học. Con gái lớn và con rể nhận được điện vội vàng đi xe máy đến kịp ngay, rồi đưa mẹ vợ đi bệnh viện băng bó. Người xe máy đụng vào cô ấy đi mất luôn. Nghe tin cô kể, con rể cô cũng tốt lắm, thường xuyên cho tiền biếu bố mẹ vợ và mua mật ong rừng, rượu ngâm tắc kè, rượu ngâm thuốc để bồi dưỡng sức khỏe cho bố mẹ. Tôi thầm nghĩ cô ấy cũng là người tốt phúc, được chàng rể quan tâm và hiếu thảo. Tôi đã được nghe và chứng kiến nhiều chàng rể hiền lành, hiếu thuận như thế. Thời đại bây giờ đã tiến bộ và văn minh hơn xưa rất nhiều rồi. Các cụ có câu: sinh con trai gái bất kỳ, có nhân, có nghĩa, có nghì là hơn. Đúng vậy, dù ông trời cho mình bất cứ con nào, đã đầu thai đến với ta là do duyên, nên bất kể là trai hay gái, ta đều yêu quý cả. Nhiều đứa con gái và rể nó quý trọng cha mẹ vợ như cha mẹ đẻ, không hề phân biệt gì đâu. Tôi cũng may mắn được cả con trai và con gái. Không phải tự khen, mà là con rể là đứa rất tử tế và hiếu thuận. Nó thường xuyên gọi điện hỏi thăm tôi: mẹ ơi, mẹ có khỏe không?
Nếu cảm thấy mệt mỏi và sức khỏe kém thì mẹ nghỉ ngơi thôi, không cố làm nữa. Nếu mẹ không thích ở Vĩnh Bảo thì mẹ về Hải Dương ở với vợ chồng con và các cháu nhé. Con cũng đang làm móng xây nhà rồi. Rồi con rể chụp ảnh mẫu nhà gửi cho tôi xem. Tôi nhìn thấy mẫu nhà đẹp, lợp ngói đỏ. Thằng Đoan bảo: con xây diện tích 200 m², 3 tầng mẹ ạ. Khi nào xong con mời mẹ về nghỉ ngơi. Mẹ ở một phòng nhé. Chúng con và các cháu sẽ chăm lo cho mẹ. Ôi, tôi cảm động trào nước mắt. Thầm cảm ơn trời Phật đã mang đến cho tôi được chàng rể hiếm có này. Đời tôi cũng vất vả gian truân lận đận lắm. Âu cũng là duyên phận từ kiếp trước mà mình đã tạo nên. Trên thực tế có rất nhiều con trai còn phá gia chi tử làm khổ cha mẹ ấy chứ. Cho nên chúng ta không phải nặng nề về quan niệm phong kiến xưa cũ nhiều nữa. Con nào cũng được. Còn nếu cha mẹ không có con trai thì con gái và rể cũng lo bàn thờ bát hương cúng bái như thường. Ông bà nội một bên, ông bà ngoại một bên. Các con thành tâm hương khói chu toàn như nhau. Như anh trai, con của bác ruột tôi, anh đi bộ đội trong chiến trường miền Nam. Anh bị thương binh nặng cụt 2 chân. Anh về phục viên, được nhà nước nuôi. Anh hỏi lấy chị cùng xã khác thôn, là giáo viên dạy cấp 2. Nhà chị chỉ có 2 chị em gái. Em gái là kế toán. Khi ông bà mất, 2 chàng rể đều đội lùn rơm, chống gậy đáp lễ viếng khách như con trai vậy. Mọi người nhìn vào rất cảm động. Ai cũng quý mến và khen nhà ông bà tốt phúc, có 2 chàng rể như con trai. Sau đó anh trai tôi rước di ảnh và bàn thờ bố mẹ vợ anh về nhà anh thờ phụng và hương khói. Anh chị lo lắng mọi việc, đồng thời chung vai gánh vác hai bên nội ngoại như nhau. Cháu trai con của chị gái tôi sinh năm 84, cháu làm kỹ thuật mỏ than Cẩm Phả Quảng Ninh, cũng lấy vợ công nhân dệt may. Nhà vợ cũng chỉ có 2 chị em gái. Cháu làm rể cũng đối xử rất tốt với cha mẹ vợ. Có công việc gì của nhà ngoại là vợ chồng nó đứng lên lo toan gánh vác hết. Ông bà cũng rất quý mến con rể vô cùng. Chính con trai tôi cũng làm rể gia đình anh chị Xui cùng xã khác thôn. Anh chị chỉ sinh được 2 cô con gái. Anh bị tai nạn xe khách đâm vào, nằm bất tỉnh trên vũng máu, người bầm dập như tử ra, hy vọng sống như ngả cân treo sợi tóc, nằm thực vật mấy tháng. Vậy mà vợ chồng nó đưa đi cấp cứu băng bó và truyền máu. Chị Xui chăm sóc, thế mà kỳ tích anh Xui sống lại được và phục hồi trí nhớ hoàn toàn. Con trai tôi cũng động viên anh chị Xui: bố mẹ giữ gìn sức khỏe và ăn uống cẩn thận. Mẹ không có con trai, nhưng mong bố mẹ cứ coi con là con trai của bố mẹ. Chị Xui và vợ nó cũng cảm động lắm. Nhớ hồi mới lấy nhau, chúng nó con thơ vất vả. Nhiều lúc vợ nó cứ to mồm, nhưng thấy chồng ít nói và chịu khó siêng năng, nó cũng phải nể. Bây giờ chúng nó rất hạnh phúc và thương yêu nhau, có trách nhiệm với bố mẹ vợ. Vì vậy trời cho con nào cũng được, cứ để mọi việc thuận theo tự nhiên các bác ạ. Ông bà ta cũng có câu: sinh con trai gái bất kỳ, có nhân có nghĩa, có nghỉ là hơn. Vạn sự trên đời đến với ta đều có căn nguyên, nên dù trời cho con nào, ta cứ vui vẻ đón nhận. Có con đã là hạnh phúc, dù trai hay gái, dù dâu hay rể. Nó cứ tử tế, hiếu thuận là có phúc rồi. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong truyện ngắn Rể Hiền của tác giả Nguyễn Thanh Mai qua diễn đọc của Thu Hà. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở các video tiếp theo trên kênh Lúa Vàng.